Hello, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức làm bánh khoai mì nướng nè. Và mình không có cần nướng luôn, nhưng mà bánh vẫn thơm cái mùi bánh nướng. Bánh này rất là dễ luôn. Khoai mì thì khỏi phải mài. Bánh cho ra nó có cái độ mềm, dẻo, dai, béo, thơm. Ngọt thì vừa phải, rất là đậm đà. Thì mời các bạn cùng xem video nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 1 kg khoai mì. Khoai mì thì các bạn mua được cái loại khoai mì bột thì nó ngon hơn. Xong rồi mình sẽ gọt cái phần vỏ này mình bỏ đi. Khoai mì này thì mình mua cái loại khoai mì nó màu vàng á. Tại vì tìm không có được có khoai mì bột. Thì cái khoai mì này nó dẻo nhưng mà cái bột nó ít. Gọt xong rồi các bạn thả vô trong nước nha. Và mình sẽ ngâm ở trong nước này ít nhất là 30 phút cho đến 2 tiếng. Trong lúc đó thì mình chuẩn bị 100g đậu xanh. Vo rửa cho sạch rồi mình cho vô mình nấu. Các bạn cho nước vô. Đậu có ngâm thì mình cho nước ít, còn không có ngâm thì mình cho nước hơi nhiều. Nấu cho đậu sôi lên thì các bạn hớt bọt đi để cho phần nhân của mình nó trong hơn. Hớt sạch hết cái phần bọt ở bên trên, rồi hạ lửa lại và mình để lửa nhỏ. Nấu tiếp tục cho đậu nó cạn nước. Sau khi đậu nó cạn nước rồi nè, bây giờ các bạn sẽ để lửa thiệt là nhỏ luôn và mình đậy nắp lại. Mình hong thêm 10 phút nữa cho đậu nó mềm nhừ. Phần khoai mì thì mình đã để được nửa tiếng đồng hồ nè. Bây giờ các bạn vớt lên nha, rồi mình rửa lại cho nó sạch cái phần khoai này. Mình không có mài mà mình cho vào cối xay cho nên cắt nhỏ ra. Lấy cái cọng chỉ sơ ở giữa của củ khoai mì bỏ đi. Để chút mình xay thì khoai nó mới mịn. Và cắt nhỏ dễ xay cho hết vô trong cối nha. Rồi các bạn sẽ lấy nước mình cho vô. Thì cho nước vô để cho nó dễ xay thôi à. Xay chút xíu bắt đầu nó sẽ mịn nè, nhanh lắm. Còn nếu mà các bạn mài thì mình khỏi cần phải cắt nhỏ mà mình mài luôn. Lượt nó lại thì xay thì nó nhanh, nhưng mà cái bước mà các bạn vắt nước nó hơi lâu chút xíu, tại vì mình phải cho nước vô Bây giờ mình sẽ vắt hết cái phần nước này nha. Cũng không có cần phải vắt cho nó khô ráo đâu, mình chừa lại chút xíu nước cho nó hơi ẩm ẩm cũng được. Xong rồi thì mình sẽ cho hết cái khoai cho ra cái thau này đi. Rồi mình để qua một bên nha. Đây là cái phần nước nè, tinh bột mình sẽ để lắng nửa tiếng cho nó có bột. Quay trở lại nồi đậu xanh. Bây giờ tắt bếp được rồi các bạn, nó mềm và nó nhừ rồi nè. Trong lúc đậu mà còn nóng vậy nè, các bạn khuấy đều lên cho đậu nó nhừ, khỏi phải xay. Tiếp theo mình chuẩn bị 100g bột năng nha, hay là bột mì tinh tinh bột của mì, 150g đường, tí xíu muối, 300ml nước cốt dừa. Nếu không thích béo các bạn thay bằng sữa tươi. Rồi bây giờ mình cho đường vô trong khoai mì, cho muối vô luôn nha. Bột thì các bạn cho vô từ từ, mình không có cho hết cái phần bột này đâu. Rồi mình cho hết phần nước cốt dừa vô. Nước cốt dừa thì đối với cái bánh này nó sẽ béo ngon. Còn nếu các bạn dùng sữa tươi thì nó không có bằng nha, nhưng mà cũng đỡ. Rồi trộn đều lên. Cái phần nước này mình để được nửa tiếng cho nó lắng xuống nè. Đây là tinh bột của củ khoai mì. Rồi mình sẽ lấy hết cái phần tinh bột này nha. Tinh bột này mình cho vô trong khoai thì nó mới ngon Lấy hết và cho vô khoai. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên nha. Thì cái lượng nước và bột có thể thay đổi tại vì hồi nãy mình vắt tùy theo vắt khô hay vắt không khô nữa. Rồi cho hết phần đậu xanh đã nấu chín vô. Xong rồi các bạn cũng nhồi. Mình trộn vậy nè. Để chút nữa mình xem cái lượng bột, nếu mà nó thiếu thì mình hãy cho thêm. Mình thấy nó hơi lỏng lỏng nè. Mình cho thêm chút nữa. Các bạn cũng trộn đều lên. Rồi vậy là vừa nè các bạn. Mình đừng có cho hết phần bột, nếu mà cho nhiều quá cái bánh nó cũng dễ bị cứng Vậy là vừa nè. Rồi mình cho vào trong chảo 1 muỗng canh đường. Các bạn sẽ khuấy mình làm thắng cái caramel
Khuấy một hồi đường nó chảy ra thì nó sẽ có màu đẹp không có cần phải cho nước vô trước nha. Rồi bây giờ các bạn thấy cái màu nó lên đẹp rồi nè, màu cánh ván đẹp rồi. Mình sẽ nhanh tay cho nước vô. Các bạn cho nước vô liền để thân họ nó bị cháy khét là nó bị đắng nha. Xong rồi mình dùng cái khuôn này 22 cho hết cái phần đường mình đã thắng ra nè. Rồi cho hết cái phần khoai vô. Các bạn làm theo bước này mình không cần nướng mà bánh vẫn thơm ngon luôn á. Rồi mình sẽ dàn cái mặt bánh ra, dàn cho nó mỏng đều. Thì chút nữa mình hấp lên cái bánh nó láng bóng, nó không có bị sần á. Xong rồi đi hấp nha. Bánh này thì mình hấp nửa tiếng tính từ lúc nước sôi. Sau nửa tiếng đồng hồ bây giờ bánh đã chín rồi. Các bạn dùng cây xiên que mình xiên vô bánh, nếu mà không có thấy bột nữa thì bánh nó chín. Chờ cho bánh nó thiệt là nguội thì mình hãy lấy ra khỏi khuôn, làm vậy thì nó tróc và bánh nó dẻo ngon hơn. Mình bọc cái màng bọc vô cây dao để khi mà mình cắt bánh cái bánh nó trơn, nó không có bị sần và lấy khỏi khuôn dễ dàng. Bánh thì phải nguội các bạn ăn nó mới béo ngon. Rồi bây giờ mình sẽ lấy ra nha, nó tróc lóc luôn nè. Bên dưới thì có màu vàng đẹp, qua bóng lưỡng luôn. Cầm lên cái bánh mà cảm giác được cái độ dai ngon Bên dưới rất là hấp dẫn luôn nè. Nhìn y chang như cái bánh mà các bạn mới nướng xong luôn. Còn nếu mà các bạn không hấp, không làm theo bước này thì cũng có thể cho vào trong lò để nướng, và mình nướng nhiệt 180 độ cũng trong vòng 30 phút nha. Làm kiểu này thì các bạn sẽ thấy nó mới lạ hơn và nó thơm đặc biệt hơn. Đây, cái bánh của mình rất là ngon nè. Những cái hạt đậu xanh nó hòa lẫn bên trong. Khoai mì thì dẻo và có thêm nước cốt dừa cho nên cái bánh của mình nó bóng. Nhìn thấy nó bóng nè. Cái màu cũng đẹp nữa. Rất là dẻo dai luôn. Ngon lắm các bạn. Độ ngọt dừa nè, béo và thơm nữa. Y chang như mùi bánh nướng mà nó sẽ đơn giản hơn nhiều. Có thêm cái lớp đường này thì mình thấy nó cũng ngon hơn. Chỉ cần vài bước đơn giản thôi mà các bạn cho ra một món bánh khoai mì vừa ngon mà lại mềm dẻo nữa, không có hề bị khô cũng không cứng. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món tráng miệng mới này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.